Xin chào và chào mừng các bạn đến với Cardano Catalyst TV. Mình là My Trần và hôm nay chúng ta có hai vị khách mời đặc biệt, đó là anh Nhân Trần và George đến với tham dự chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Em xin chào hai anh ạ. Xin chào My và chào tất cả cộng đồng Catalyst. Yeah, I'm excited to have this opportunity to explain to more people and show the world that we're doing something really amazing here. Cảm ơn ạ. Và câu hỏi đầu tiên em muốn hỏi nhóm mình là dự án mà anh đã nộp cho trong phân chính là gì và tại sao nhóm mình lại có dự án này ạ? Dự án mà anh nộp trong phân chính đó là cái tên của nó là Methane Asset Backed NFT New Trend. Thì tại sao mà anh lại có cái ý tưởng? Trước tiên anh xin giới thiệu anh là Nhân, CEO and founder of Methane. Thì tại sao mà anh có cái ý tưởng mà làm ra một cái Methane, một cái cách để mà co-investment, là đầu tư hình thức đầu tư chung vào bất động sản và nó lại được back bởi một cái NFT. Thì lý do đầu tiên đó là gì, là nó đến từ chính từ những cái nỗi đau của anh thôi, những cái nỗi đau mà anh đã trải qua trong cái cuộc sống của anh khi anh về Việt Nam. Thì đầu tiên đó là khi nào năm 2012 thì bắt đầu anh đầu tư, khi anh về Việt Nam thì anh đầu tư mua chung đất với lại mà bạn bè của anh, và sau đó anh mua chung với hai người bạn nữa, là tổng cộng 3 người. Thì anh mới nhờ các bạn anh thì nó bỏ 30%, mỗi người 30%, thì nhưng mà tất cả bọn anh thì đều tin tưởng về một người, bọn anh đều để cho người đó đứng tên trên sổ đỏ. Thì cuối cùng là bạn anh nó cầm cái sổ đỏ nó chạy mất, mà thế là coi như là hai thằng đầu tư chung là mất hết tiền. Đó là cái lý do đầu tiên. Rồi lý do thứ hai nữa là năm 2018 anh đã đầu tư rất là nhiều vào crypto và anh cũng đã thất bại. Tức là lúc đó gần như anh bỏ tiền còn 0,5 đồng. Đấy, thì chính từ những cái thất bại đó rồi anh cũng thấy được rất là nhiều những cái dự án scam ở trên blockchain này. Rồi tiếp đến nữa là vào năm ngoái, thì năm vừa rồi chẳng hạn, thì nó một cái cơn sốt về NFT. Nhưng mà cái cuối cùng đó là cái NFT đó nó chỉ là một cái, nó không có asset back ở phía sau. Cái giá trị của nó chỉ được giữa anh là người bán, em là người mua. Anh đưa ra một cái giá và em phải mua nó, thì cái giá trị của NFT nó mới có giá trị. Và đương nhiên anh sẽ không nói đến những cái giống như là những cái dự án NFT mà nổi tiếng được nhiều người nổi tiếng sở hữu nó. Nhưng mà anh đang nói là most, thì đa phần thì đều như thế. Và cuối cùng là như chúng ta đã thấy là Terra với Luna chẳng hạn, vừa rồi là Celsius, tức là khi mà những cái khoản họ cam kết với những cái nhà đầu tư là 20% lợi nhuận, nhưng mà cuối cùng là chúng ta phải đặt câu hỏi là 20% lợi nhuận nó đến từ đâu. Thực chất là 20% lợi nhuận đó họ không có một cái bài toán để mà giải cho cái việc mà họ trả cho cái lợi nhuận đấy, và cuối cùng là chúng ta cũng đã thấy cái sự sụp đổ đó. Và đó là lý do tại sao mà có Methane. Dạ vâng ạ. Rất là thú vị ạ. Đây là một câu chuyện rất là hay và có rất là nhiều động lực để cho anh có được cái dự án này. Và vậy thì với cái dự án lớn như thế này, theo em thấy thì đội ngũ của team anh làm như thế nào để mà có thể biến nó thành hiện thực ạ? Anh nghĩ là cái câu hỏi này anh sẽ để cho Jack, cái partner của anh, để trả lời. Jack, can you answer that? Oh yeah, sure. It's an interesting story because I'm the new kid on the block that's joined the team. I've been with the team almost 7 months now, and I approached them when I found out about what they were doing because I thought it was pretty amazing actually, and I knew Young by his reputation of being a serial entrepreneur and always connecting like talented people. But then when I saw the all-star team he put together for this is a team of people that known each other for 10 years already, right? And they're all successful in their own rights, in their own lanes. And then this idea got them all to quit their jobs and come join this. So I just wanted to get in there and really make my name and start to make my name in Vietnam with these people. And for example, Miss Denise T. So she was on Forbes' first 30 under 30 list way back. She built up Isobar to the point that Dentsu had to come and acquire it. And then she still kept a seat as a chairwoman for the company. That alone is impressive, but she's done so many campaigns we can't even have time to mention it. Then we got Mr. Chung, our CTO, the engine really of any sort of tech company, right? And he was at Gameloft for so many years, and I think at one point he had 200 coders underneath him. And out of those 200 coders, when he decided to leave and come join this vision of Mr. Young, he brought his 10 best with him.
So we're talking about one of the best game companies. So, you know, it's selected from the cream of the crop right there. So there's the engine in place. And then as CTO, our CTO, CFO, working with KPMG and even advising on deals and doing investment banking for 10 years, you know, not the most exciting thing to me, but I'll tell you, she doesn't miss a trick or a number ever. And then, you know, Mr. Young himself, he's quite inspiring, you know, to be able to pull all these people together, not just because they're friends, but they quit their jobs. So this goes beyond the friendship. This is obviously, they see the financial opportunity and the opportunity to do something for legacy, you know, as we're talking about doing something that's never been done before. And I got to say, they've been working on this for a year already. When I came along and I said, how can I get involved with this? Because I see myself as the potential new persona that can be brought. The person that wasn't a crypto investor, but understands REITs and the way that works. So I'm more comfortable investing in something like that, except the REIT I normally invest in 6 to 8% if everything goes right. But here we're talking about 15 to 25%. That's very attractive, especially what's happening in the Canadian and North American markets right now, you know. So the crash is really bad for crypto, yes, but it could be really good for us because we're asset-backed NFTs like before everybody started talking about it. So we're way down the road now. So at this point, the more we talk about this and I see other people's reaction, I'm really excited and privileged to be a part of this team. And I just want to get the message out to everyone about this. And the transparency angle that Mr. Young has put across by choosing the partners he's chosen, not just the people, but the partners, and coming out of pocket, he's put his money where his mouth is. And it's for the good of the community in the long run, and also giving opportunities to people that could never invest in income producing assets before a shot at it. So this is one team I'm so proud to be on. And yeah, thanks for listening. Yeah, Wow. and you forgot to introduce about Mr. Khánh. Oh, sorry, I forgot to brag about our numbers. So basically, so we have to do assessments of these properties, right? Mm-hmm. And none of us are really experts in that. So normally we would just go and Google research online, but that's not the way Mr. Young works. He goes out and finds the most accomplished guy that he knows, which happened to be a guy who worked for Mapletree. Mapletree is one of the biggest that, you know, in the business, you know, something like 63 billion assets under management, right? And Mr. Khan, the one that he is their CIO, he was managing 200 million of that himself, the director over for, you know, and so he convinced him to join the team too. Once he did his due diligence and looked at the company and stuff like that. Man, I can't believe I almost forgot him as he's so key and important. But I was telling this story and not bragging about the numbers, but I guess everything's just as important, right? Thanks, Young. I think this is a very solid team, and it's just like the adventure team that we go in together with. Everybody has their own strength, and I believe it's gonna make this proposal a successful one. Thank you. Thank you. So we hope so. Thank you. So next question. Vậy thì em xin hỏi câu hỏi tiếp theo ạ. Vậy thì nếu mà dự án của mình được phân thì cộng đồng có thể theo dõi những cái hoạt động của nhóm mình ở đâu ạ? Trước tiên thì anh có để cái milestone có từng cái ngày rất là cụ thể, và đặc biệt nữa là khi mà Metin được phân thì Metin sẽ xây dựng một cái REIT NFT Smart Contract ở trên Cardano để cho cộng đồng người community của Cardano có thể đầu tư vào cái bất động sản tại thị trường Đông Nam Á và được hưởng một cái mức lợi nhuận từ 15 đến 25%. Đó, một cái mức lợi nhuận thật sự đến từ một thế giới thực đi mang lên trên thế giới crypto. Và để mà kiểm tra được cái đó thì là bên Metin sẽ luôn có một cái blog. Thì trên cái trang blog đó, ngoài cái blog ra thì nó còn có thêm một cái trang là Medium. Thì mỗi một tháng bên Metin luôn luôn có update hết tất cả các tình hình đã làm việc được cái gì, và đặc biệt là giống như là bên Metin đã thay đổi cái gì, đã chuẩn bị launch cái gì, đã thuê được những ai đó. Thì và cái ví dụ như là audit xong smart contract thì sẽ được top public lên trên blog là Medium, là chúng tôi đã audit xong cái static đó, xong là hoàn thành cái smart contract. Thì tất cả mọi cái thông tin update thì sẽ đều được update hàng tháng và liên tục, thậm chí là hàng tuần ở trên cái blog và cái Medium của Metin. Để lúc đó là tất cả cộng đồng của Cardano có thể lên trên đấy để mà có thể theo dõi hàng ngày, và thậm chí là từng cái milestone nó đều có từng ngày cụ thể để mà
cái lúc start và cái lúc mà kết thúc. Dạ vâng, em xin cảm ơn ạ. Thì các anh chị, nếu mà mình muốn đọc rõ hơn về những cái thông tin đó thì mình có thể tìm ở dưới phần description, em đã có sẽ miêu tả đầy đủ để cho các anh chị mình có thể theo dõi kỹ hơn. Và câu hỏi cuối cùng cho anh đó là anh còn lời nào muốn chia sẻ với cộng đồng để mà kêu gọi vote cho dự án của mình không ạ? Trước tiên thì là Metin được xây dựng lên từ chính những cái mà anh ước mơ để mà muốn làm gì một cái điều gì đó tốt cho xã hội. Thì trước tiên đó, tại sao phải Metin phải đi theo những cái quy định về Real Estate Investment Trust. Thì thực chất ra đó là một cái quỹ, nó Real Estate Investment Trust, tiếng Việt nó nghĩa là quỹ tín thác về bất động sản. Thì thật ra nó là một cái từ khá là mới, nó đã được nghĩ ra từ năm 1960 tại Mỹ. Thì tại sao mà nó được sinh ra? Bởi vì là lúc đấy là nước Mỹ nó đang ở rơi một cái trạng thái đó là gì, là cái khoảng cách giữa người giàu và người nghèo nó quá cao. Tức là người nghèo thì rất là nghèo mà người giàu thì quá giàu. Và lúc đó ông tổng thống Mỹ đó, ông chỉ nghĩ ra là gì, là làm sao để cho giảm được cái khoảng cách đó xuống. Thì ông mới nghĩ ra là gì, là ông tạo ra một cái quỹ tín thác về bất động sản. Lúc đó là gì, là người nghèo người ta dù có 10 đồng, 10 đô, 20 đô hay 100 đô hay 1.000 đô thôi, người ta vẫn có thể là được đầu tư vào những cái căn nhà chọc trời của New York. Và từ đó là người ta sẽ được hưởng những cái lợi nhuận, được chia sẻ lợi nhuận, được chia sẻ lợi tức, được chia sẻ lợi ích, giống như là những cái người nhà giàu người ta đầu tư. Và từ đó là cái khoảng cách giữa người giàu và người nghèo nó sẽ giảm xuống. Và đó là lý do tại sao mà Metin muốn thực hiện điều đấy. Đó là lý do tại sao mà giống như là với cái platform của Metin, một cái platform là về đầu tư chung về bất động sản, thì dù anh có tiền ít hay tiền nhiều, khi anh đầu tư, chúng ta cùng đầu tư, thì lợi nhuận và cái quyền lợi của chúng ta phải như nhau. Dù tôi có 10 đô thôi, anh có 10.000 đô hay anh có 100.000 đô, thì khi chúng ta bán cái tài sản này đi, thì chúng ta ví dụ như là cái tài sản của chúng ta lúc mua nó khoảng tầm là 1 triệu, lúc bán nó 2 triệu, thì 10 đô của tôi thì sẽ phải thành 20 đô khi bán. Anh có 100.000 thì khi bán tài sản đi, anh phải nhận về được 200.000. Đó, tức là phần trăm chia sẻ lợi nhuận luôn luôn là như nhau. Và đồng thời nữa là khi mà đi theo các cái luật về quỹ tín thác về bất động sản thì sẽ có thêm những cái third party, tức là những cái đơn vị thứ ba người ta xen vào. Ví dụ đơn giản nhất, để mà mục đích để làm cái gì, để làm cho mọi thứ nó minh bạch, mọi thứ nó rõ ràng. Và khi mình mang nó lên blockchain thì nó càng minh bạch và càng rõ ràng hơn, thì lúc đó nó sẽ làm cho cái việc đầu tư nó trở nên dễ dàng hơn, minh bạch hơn, và lợi nhuận mang lại cho nhà đầu tư là thật sự. Thì rất là hy vọng là cộng đồng Catalyst, là các DA có thể support cho Metin. Thì ngoài ra nữa thì Metin cũng sẽ có cái kế hoạch để mà ISPO ở trên Cardano. Thì do là đợt này thị trường nó đang, cái market nó đang downtrend, thành ra là chắc là sẽ dời nó vào một cuối năm nay, December, tháng 12. Thì hy vọng ở lúc đấy sẽ được cộng đồng Cardano đón nhận. Cảm ơn, mình xin hết. Dạ vâng, em xin cảm ơn anh Nhân và Charles rất là nhiều ạ. Thì mọi người ơi, hãy cùng lắng nghe câu chuyện của anh Nhân. Đây là một câu chuyện rất là ý nghĩa. Để mà có thể hình thành nên dự án như ngày hôm nay thì anh Nhân cũng đã có rất là nhiều cái trải nghiệm thú vị. Và ngoài ra thì đây cũng là một cái cơ hội đầu tư cho cộng đồng của mình. Cho nên là mình cùng đón xem những cái dự án tiếp theo và những bước tiếp theo của dự án này. Và nếu mà các anh chị muốn vô cho dự án này, các anh chị hãy vui lòng lên voting app hoặc là IDScale. Mình cùng tìm tên là Meta-in Asset Backed NFT New Trend để mà mình có thể vô cho dự án này nhé. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều và cảm ơn mọi người đã theo dõi Cardano Catalyst TV, và mình là My Trần.